Thì đến lúc đây là ông thầy Đồ Gàn, thì đây là đến lúc xong bây giờ là về hưu, thì khi xem hoa nở, khi chờ trăng lên, Vâng. đấy là hoa quỳnh. Dạ. Đấy, mà đi như thế này thì xuống bên dưới là cái góc này ấy, dạ. đấy là trà và tửu, đấy là ông thầy Đồ Gàn. Vâng. Dạ. Thế còn ở đây là thế hệ đây là bé nhà các anh đấy, bạn này là giống thầy nhất này. Rồi. Y Đấy là luôn. ấy, đây là cái thứ hai. Thế mà vừa rồi ấy thì đến ấy lại hội cựu giáo chức lại là thầy về kỷ niệm chương, tức là những hoạt động là sau ấy, hoạt động là sau khi mà về hưu giáo vẫn hoạt động, cho nên người ta là cả khu vực này chỉ có mỗi tôi được tặng cái. Thế ạ. Đấy. Đấy, đây là cái kỷ niệm chương này. Của ở đâu tặng thầy nhỉ? Đây là kỷ niệm chương đây là tặng luôn. Đây là hội cựu giáo chức. Và cựu giáo chức tức là những các cái nhà sư giáo tiến sĩ các thứ về. Đây, để bật cho ấy. Sướng. Rồi. Thế thì đến lúc vào xong ấy nhá, thì ở đây. Ôi, đây vẫn còn nhiều. Đây là thư phòng ở trong đấy. Thế giới thiệu với các em này nó như là cái ở cái cửa vòm. Tôi rất là với các bạn ấy, là cho một cái cửa vòm này nó hơi cái kiểu như là cung điện đi vào. Nhưng mà có một cái hay nó là đấy là cành trúc và con chim họ mi. Thế là ở đây nó kết nối là đây là cái thế hệ cũ, là kẻ sĩ và cô Hương. Đây sẽ là thế hệ mới, cũng là phát huy là cái cành trúc. Nhưng mà bây giờ là con chim họ mi, nó trắng và nó là biểu hiện một cái kỳ vọng, một cái mong muốn, một cái thế hệ mới. Đấy là giai đoạn 10 lần rồi đấy cháu ạ. Còn nhiều. Đấy là đam mê. 10 lần khoe rồi. Nhưng mà hôm nay mới được khoe với cháu Hường. Không, nhưng hôm nay mới là trân trọng nhất đây này. Nghĩa đây là cả một sự nghiệp của thầy nó sẽ nằm ở đây. Và đây con chim mà cành trúc là thầy mong muốn là đến chuyển giao thế hệ. Chuyển giao thế hệ là sang đây. Sang cái khu này ấy, là khu gia đình. Đấy. Những cái này thì đây là các cụ thân sinh chúng tôi. Đây là hai cụ thân sinh là cô. Đấy. Thế là đây là nội ngoại. Ở trên là các cụ đấy. Thế là thế hệ như thế này. Là đây là cái ảnh, đây là nhà trong quê tôi. Thế đến đấy sẽ là mời các bạn đi Tết, tổ chức đi thắp hương ở Tâm Linh. Thế thì tốt quá. Mời chơi. Thế thì tốt quá rồi ạ. Đấy, nhà quê này. Được. Rồi. Ôi rồi, cái tường An với Hưởng này thì nó sợ gì? Muỗi. Thế còn đây là cái nhà của ông trưởng đây. Là nhà của trong Vinhome Thăng Long. Đấy. Thế đây là tứ đại đồng đường. Đây là cụ nhà tôi. Đây là cụ. Ở đây cụ bên tôi. Đây là ông trưởng. Đây ông đích tôi. Ôi giời ơi, đây là bốn thế hệ. Đây là tứ đại đồng đường. Tứ đại. Thế là đây là cái 5.000 này, đây là không phải 1.600 mà đây là 1970. Đây là cái nhà cũ mà đã chụp được cái ảnh này. Từ nhà cái nhà cũ như này và bây giờ nó đã lên như thế là cả một vấn đề đấy. Nhưng mà tại sao ngày xưa chứng tỏ gia đình có điều kiện nên mới chụp được cái bức ảnh này? Thời đấy là không có thầy. Thế còn đây là chúng tôi đi chơi về ở sông Volga. Sông Volga ở nước nào thì nhỉ? Ở bên nước Nga. Nga Xô Viết. Thế còn đây là cụ ngoại với lại trưởng. Thế còn thế là đây là một cái gia đình này, chúng tôi cũng hy vọng là sẽ những cái này sẽ thay đổi. Ví dụ là việc kia là chủ đề mùng 1 tháng 6 nhưng bây giờ tôi lười quá, tôi đổi vì còn rất nhiều ảnh. Thế thì đến lúc đấy thì đấy, thế thì sang bên khu này, nó là khu gia đình. Đây là cái ảnh của bố tôi, cụ đi dân công hỏa tuyến năm 1953. Cái năm đấy đây đi qua dốc Cun thì tôi có làm một cái bài thơ kể này. Áo nâu ngực trần khăn bắt vai, đỉnh đèo lồng lộng gió ban mai, chịu nặng xe thồ cười đôn hậu như bức tượng đồng trong nắng mai. Đấy, trong nắng mai có những cái tia nắng như thế. Đây là ảnh của cụ nhà mình luôn. Cụ nhà tôi ấy. Nhưng mà không phải ảnh đấy, đây mà mình dựa trên những cái ảnh cũ rồi là mình dựng lên vẽ. Đấy. Thế rồi đây là ấy. Thế là đây là một cái bức tranh ở Trương Gia Giới, đặc biệt là tranh Thủy Mặc của Vi Quan Thành này. Chúng tôi đi Trương Gia Giới, tôi thấy cái ảnh này đẹp quá, chụp về thì nó hơi phiêu đấy. Thế sang khu này thì hơi nghệ thuật, tức là đây là cái Hồ Thiên Nga. Đấy. Bức tranh Hồ Thiên Nga đây là ông thông gia tặng tôi một cái bức tranh cũ mà tôi
đi làm lại bức tranh này trông nó đẹp hẳn đi. Vâng, đúng và rồi. nó là cái góc đằng bên này. Dạ. Ở bên này thì nó là những cái quả lý niệm là chính, thì chúng tôi đấy, ví dụ như là cái trong kia là nàng Axinia của sông Đông êm đềm, tôi rất là kết rất là hay. Còn bên kia là cái chuông của trong cái tôi mua trong cái nhà thờ lớn của Nga, tức là hơn 10.000 rúp. Rồi là những các mấy cái bình đấy là sứ của Nga, rồi đi một vài cái là như thế. Hay là cũng như những các cái đồ đây là ở bên này là Alibaba, Vương ơi mở cửa và Alibaba. Đây ạ. Đấy là thần đèn. Vâng. Đây là chú lạc đà. Dạ. Rồi cái như thế này. Nhà thầy đẹp quá. Không, nó không đẹp đâu. Cái gì nó cũng vừa xinh xinh, nó rồi nó cũng gọi là ý nghĩa nữa. Nó cái chỗ này quá. Là cái chỗ gọi là đây thầy ơi, đây là kho tàng trí thức ạ. Đấy. Chỗ này gọi là thầy ơi, chỗ này gọi là kho tàng trí thức ạ. Tức là nó tóm tắt cả một cái sự nghiệp. Cả một sự nghiệp của một cuộc đời của thầy. Nó để lại như này. Đây là cái ông Đích Tôn này. Này ông đi sang Mỹ để thi cái giải về robot ấy. Vâng. Đấy, thế nên là cháu Đích Tôn ạ? Đích Tôn đấy. Giỏi quá, nhà thầy là kiểu giống như là gia đình trí thức ấy. Đóng cửa vào em ơi, bật điều hòa cho nó mát cha. Ở đây thì một chút rượu. Để tí nữa uống rượu nhé. Dạ. Đấy, toàn bộ nó như thế. Mà tôi cũng rất là tâm đắc nó như này. Mà các em thấy đứng ở đây nó như là một cái hơi giống cái vòm của cái cung điện. Tôi rất thích là đến lúc mà nói là bạn của con trai thứ hai thiết kế như này, rất là ý nghĩa, rất là hay. Ở đây chỉ thầy với lại cô ở đúng không ạ? Thì giờ tôi với nhà hai ông bà già ở đây. Dạ, quá là tuyệt vời luôn. Mọi người ơi, hôm nay rất là may mắn khi được đến tham quan nhà thầy. Giới thiệu với mọi người, đây là chắc là mọi người không còn xa lạ gì nữa. Hôm nọ xem ở trên cái TVC sự kiện của Hường là mọi người thấy rồi. Thầy là phải gọi là chức danh, nếu gọi như thế thì gọi là như thế nào thầy nhỉ? Là giáo sư tiến sĩ, nhà giáo ưu tú. Giáo sư tiến sĩ, nhà giáo ưu tú cái gì Hòa thầy nhỉ? Vương Tiến Hòa. Vương Tiến Hòa. Đấy, mọi người có thể lên Google search là về thầy thì rất là nhiều. Như mọi người biết là thầy hiện tại thầy vẫn đang dạy ở Đại học Y. Mà tôi là trưởng bộ môn phụ sản ở Đại học Phenica. Phenica là ở đâu thầy nhỉ? Phenica là cái trường mới ở trong chỗ đằng gọi là gì nhỉ? Văn La chỗ đi quá Văn Khê đi, nó là gì nhỉ? Ở chỗ gần Bia Ba ấy. Nhưng mà tại sao con thấy ở trên kia thầy có rất nhiều những bức ảnh liên quan đến trường Đại học Y, tại sao nhiều thế thầy? Nhiều lắm, còn bao nhiêu ảnh là cất đi ở trong kia. Chứ còn bây giờ là nghĩa là trước là thầy là ở Đại học Y đúng không? Đại học Y. Tôi ở Đại học Y, đó là gần 50 năm. Mà cô thì rất là muốn có một cái, tại vì chúng tôi đi ở Nga để tham quan, thì đi những các cái bảo tàng đấy, thì người ta có những cái trang trí, cô rất thích có một cái biệt thự, một cái 1, 2, 3 căn phòng để bày như thế này thì sẽ trình tự. Nhưng mà đây là nó gọi là bày hơi hổ lốn ấy, tại vì nó không có. Nhưng mà đây là cái bức tranh này ấy nhé, nó là tranh đường sứ mà là hoa quỳnh, thì rất là hay. Đúng là khi xem hoa nở khi giờ trăng lên, tức là ông thầy Dogan đến đây rồi. Thế bây giờ về đến đây là thư nhàn của về hưu, nhưng mà về hưu xuống ở đây gì vừa thư sách này, vừa trà vừa tiểu này. Cái bộ này nhé là tôi mua đồ cũ và ở Nhật rất là hay, là đối ẩm thành tam bôi đấy, các em sẽ nói rất là hay. Một cái đây là phong cách Nhật. Nhật. Đấy. Tôi rất là thích như này. Tức là những cái này thì những cái bạn tri kỷ hoặc những cái về đây. Thầy trong con vừa để ý thấy trong phòng thầy rất là nhiều sách đúng không? Vâng. Nhưng mà ở đây thì đang làm việc nhưng mà đang ấy các thứ lộn xộn lắm. Không sao, thầy cho mọi người tham quan, tại vì là mọi người cũng giống như con thôi, được nhìn là được thăm một cái nhà khoa học mà đấy, ở trong nhiều này sách cái vở phòng làm việc này. Mà rất là nó lại vừa là cái phòng thờ, vừa là tri ân của các cụ. Vâng ạ. Là phòng thầy đọc sách cả một đời là dành cho khoa học. Tất cả như này thì bây giờ rất là nhiều. Còn đây là người ta tặng tôi cái bức tranh là chữ Tâm. Đấy. Cái Tâm ở đấy, thế là đây là làm việc ở đây rất là nhiều. Mà còn
Đây bên này cũng nhiều này. Và Ô thầy được, bây giờ nhìn thấy thầy cũng được nhiều bằng khen thế này ạ. Rồi thì... Trời ơi, thầy có thể cho con xem được không? Xem à? Vâng. Xem thì nó nhiều lắm, nhưng Nhiều mà lắm ạ. tôi tóm tắt nó vào cái này. Vâng. Đấy. Wow. Mọi người ơi, trời đất ơi. Ôi thầy được. Đấy. Đó là toàn kỷ niệm chương với lại huy chương. Wow. Vì sự nghiệp như này. Ôi, bây giờ con mới biết luôn đây này. Đấy. Vì sự nghiệp giáo dục, thầy đúng là một đời dành cho khoa học, cho sự nghiệp giáo dục. Cho sự nghiệp giáo dục. Mà tối hôm qua các vị là cũng mời đi là chuẩn bị là các vị muốn mở một cái trường đại học mới nữa. Muốn chúng tôi thiết kế là này. Thì những các cái trời ơi, quá trời là nhiều những các cái kỷ niệm chương toàn được Bộ trưởng Bộ Y tế này rồi các cấp ban ngành trao tặng cho thầy, thật là tự hào luôn. Đây những là cái sách viết này. Sách viết là thầy viết luôn ạ? Tôi viết chứ. Nhà xuất bản y học đây này. Rồi. Đây là thầy, là đây những quyển sách của thầy này. Tiến sĩ Vương Tiến Hòa, Sản khoa và sơ sinh, sách chuyên đề nhà xuất bản y học. Rồi đây là những cái quyển sách ấy này. Đây là sách tình dục nữ và chăm sóc sức khỏe tình dục nữ. Phục vụ lát là tặng các bạn chục quyển để về nhà xuất bản Dân Trí. Đây mọi người ơi, đây là thầy là viết sách luôn đây này. Tất cả những cái này là về những cái cấu tạo hoặc là chức năng sinh lý sinh dục của một con người. Đây mọi người nhìn thấy chưa, mình nhìn cái này rất là quen này, tại vì cái này là con đang thấy cái đề tài bên mình nó hay có cái liên quan đến cái tác dụng như thế. Đấy. Đây rất là nhiều đấy. Wow, thầy là viết hết luôn. Viết hết chứ. Thế còn không như thế đây nữa. Đây là những quyển sách quá là ngưỡng mộ. Đấy. Trong này đây mọi người ơi, nhà xuất bản y học. Trời ơi, không phải đùa để mà viết được những quyển sách nào mọi người ơi. Phó giáo sư tiến sĩ Vương Tiến Hòa, chuẩn đoán và xử lý chữa ngoài tử cung, sách chuyên khảo, nhà xuất bản y học. Wow. Đây, thông tin về tác giả. Tốt nghiệp bác sĩ khoa hệ sản trường Đại học Y Hà Nội năm 1971, bác sĩ chuyên khoa 2 chuyên ngành phụ sản năm 1995, tiến sĩ y học trường Đại học Y Hà Nội, phó giáo sư 2006, nhà giáo ưu tú 2008. Trời ơi. Đấy. Ở đây viết những cái quyển. Là cũng là của thầy ạ? Trời ơi mọi người ơi, idol thầy quá. Đây, thầy nghĩa là thầy là sẽ dạy các bác sĩ ở trong các trường đại học y. Đấy, thầy cho con xem cả cái đấy thầy. Đây, lại một quyển sách nữa về thầy. Một số vấn đề về bệnh lý cổ tử cung. Bệnh lý cổ tử cung tức là thầy ví dụ như là về đi khám bệnh hoặc bây chữa giờ bệnh hay bị vào mổ. ung thư về cái cổ tử cung, phụ nữ hay gặp nhất với lại HPV ấy. Thì nó đây ví dụ như các bạn mà sinh viên trường đại học là hầu như sẽ có những cái quyển này của thầy đúng không? Những cái quyển này và sau đại học phải dùng dạng. Con là một người mà không biết đọc sách nhưng nhất định con sẽ phải tí nữa xin thầy những quyển này, hoặc con ra hiệu sách con sẽ mua. Hiệu sách thì không có đâu. Cái này chỉ chuyên cho các trường đại học ạ? Không, xuất bản lâu rồi và nó hết rồi. Hết hạn. Đấy. Vâng. Là có những các cái mà đây thì lộn xộn lắm. Không sao thầy ạ. Đấy. Thế lại còn viết về những cái quyển như này. Vâng. Nhiều lắm. Toàn là về khoa học hết, y học hết. Đấy, ví dụ như bệnh học nam giới và sinh sản và tình dục. Trời ơi mọi người ơi, giờ mình mới hiểu. Thầy của mình hơi bị giỏi. Là gắn kết với lại ấy. Vâng. Tu nghiệp tại đại học gì đấy thầy, con không đọc được ạ. Ở Hoa Kỳ với cái gì đấy ạ? Về tu nghiệp tại Mahidol Bangkok, Thái Lan. Ở trường đại học Mahidol Bangkok và trung tâm Boston của nước Mỹ. Massachusetts, Mỹ. Đây, thầy tốt nghiệp cả ở Mỹ và ở Thái Lan. Đây nên là về mọi người, thầy là người viết ra những quyển sách như này. Một đời mọi người nhá. Một đời để dành cho khoa học hết. Wow. Thật là idol thầy tôi. Rồi, cảm ơn các em để. Vâng. Thế đây là ở chuyên môn nha. Đây còn với các em như này nữa. Thì ngoài những cái chuyên môn ấy, tôi thì cũng hay viết lách. Mà tôi có một người em là liệt sĩ. Thì tôi có viết một cái cuốn này. Viết cho em trai ạ? Viết về em trai. Nhớ về em người lính kể. Người lính trẻ đấy. Người lính trẻ. Đấy. Đây. Ủy ban chấp hành Trung ương Hội Phụ sản Việt Nam, Phó tổng biên tập tạp chí Phụ sản, nhà giáo ưu tú, giáo sư, chuyên giảng viên cấp cao trường Đại học Y Hà Nội, giảng viên cấp cao bộ môn phụ sản trường Đại học Penica Hà Nội, đã hướng dẫn thành công 5 nghiên cứu sinh, đào tạo 32 bác sĩ chuyên khoa cấp 2, 10 thạc sĩ, 8 sinh viên, làm khóa luận tốt nghiệp, công bố trên 100 bài báo khoa học trên các tạp chí có uy tín, là tác giả của 8 đầu sách chuyên môn và đồng giả 20 đầu sách khác. Trời ơi.
Đây là thầy viết cho em trai. Đây viết cho em trai. Ôi, đây. Đây. Đấy, thầy ơi, con nói đến đây con nổi da gà thầy ơi. Vâng, bởi vì đây là tình thân thầy ạ. Rồi. Ôi trời ơi, đây kiểu khi viết về em, nhớ về em. Rồi những cái cuốn sách đây là giống như là kỷ vật đấy mọi người. Một đời mai này đến đời con đời cháu, vì thầy là một nhà nghiên cứu khoa học, là một cái người mà có tầm ảnh hưởng, một nhà giáo rất là lớn như này. Sau này ấy, khi mà sau này mãi mãi về sau sẽ kể về thầy, nó giống như là tất cả những thứ này ở lại như một kỷ vật. Đấy, bây giờ em sẽ chia sẻ mọi người những trí tuệ về thầy nữa, thì nó còn là những cái thứ vô giá lắm, không thể đong đếm được. Thế này lại còn giới thiệu với các em nữa. Dạ. Về đây có em này tôi viết về quê hương và cuộc đời này cùng với anh trai đấy. Anh trai. Đây, quê hương cuộc đời. Quê hương cuộc đời. Trời ơi mọi người ơi, thầy tôi giỏi quá. Đúng là một người khoa học nó cũng khác. Đây, viết về đây, lời nói đầu hát ru đong đầy những bài dân ca, những câu kiều theo tiếng vọng trao chiêng của bà. Nước giếng khơi mắt lành mẹ tắm, cho con thủa lọt lòng đã thấm vào da vào thịt. Ký ức của ông qua từng năm tháng, sinh nghe ra mùi mẫn chưa? ai chả gắn bó. Được rồi, đến cái này phải có thời gian nè. Tôi sẽ tặng các em nếu các em muốn đọc. Mặn mòi đục nước phù sa, một con ngõ nhỏ, một con đường đầy cỏ dại, biết bao tình yêu thương khăng khít mặn nồng. Và ông cũng vậy, trải qua bao thăng trầm, cống hiến tài năng, trí tuệ cho đất nước. Giờ đây khi đã vào ở tuổi ngoài 70, ông mới có thời gian để tìm lại những kỷ niệm, những ký ức, một thời để hoài niệm về quê hương, nơi chôn rau cắt rốn của mình. Trời ơi, đọc mà thấy xúc động quá thầy ơi. Đấy. Vâng, nó giống như một nhật ký về cuộc đời mình và về quê hương mình, về những người thân bên cạnh mình, đúng không ạ? Vâng. Thế là đây là những cái quyển người ta viết về tôi. Đây vừa rồi là trong quê tôi này thành lập là một cái kỷ yếu vẽ về cái nhà thờ. Vâng. Đấy. Tức đấy cho nên các em thấy ở ngoài kia là phúc cáo vương gia là cho toàn bộ đây. Vâng, cho cả dòng họ. Cho nên là nói là nếu mà Tết mà tổ chức đi du lịch tâm linh ấy, với huyện đạo quốc gia thì mời các em đến sẽ xem cái nhà thờ chúng tôi. Được thế thì tốt quá, nếu được hân hạnh được về thì tặng em luôn để cho em. Thế còn đây là những cái quyển người ta viết. Như người ta viết về thầy. Những gương mặt giáo sư Việt Nam, tài năng, trí tuệ và nhân cách. Đây xem đây. Nghĩa là đây là quyển sách để viết về rằng cả cái lịch sử của Việt Nam sẽ có những giáo sư nào có tài năng, có trí tuệ, có nhân cách và có tất cả mọi thứ đủ thì mới được đi vào cái quyển này, đúng không thầy? Rồi. Đúng là xem lục thì đây, không phải đây là cái gì không hài nhỉ? Hoa này Đường Vương Tiến Hòa. Đây là phó giáo sư, đây là giáo sư bên này. Đây thầy là số 8 và 79. Trang 79. Đây. Trời ơi, cái này các chị ơi, được bước vào được cái này giống như một kho tàng lịch sử mãi mãi ghi danh đấy. 17 đây. Wow, hân hạnh quá. Giáo sư tiến sĩ cái gì đây, ưu tú, cái gì nhà giáo ưu tú. Giáo sư tiến sĩ nhà giáo ưu tú Vương Tiến Hòa, chẳng bao giờ hết thời trai trẻ. Không hiểu sao trong câu hát Một đời người một rừng cây của nhạc sĩ Trần Long ẩn lại vận vào ông như một định mệnh vậy. Thì ai chẳng có một thời trai trẻ, nhưng cái thời trai trẻ ấy như thế nào, vụt sáng huy hoàng hay để sớm lụi tàn, hay cứ nồng nàn dẻo dai đồng hành cùng năm tháng đời người, như cái cây mọc trên đồi núi thật cằn khô. Để rồi cũng giống như tất cả mọi người, ông cũng có một thời trẻ trai và cũng từng nghĩ về đời mình, nhưng chắc chắn rằng thời trai trẻ của ông cam chịu chấp nhận số phận may nhờ rủi chịu
trong đục cũng đành, mà là sự bền bỉ dẻo dai luôn tiến về phía trước để hoàn thiện mình. Bởi dù ở tuổi thập cổ Hy Lai, có lẽ mà cái tươi trẻ, sôi nổi, trẻ trung đầy nhiệt huyết của tuổi thanh xuân vẫn ngập tràn. Điều mà dễ thấy được ở những người cùng trang lứa, nhà giáo ưu tú Phó Giáo sư Tiến sĩ Vương Tiến Hòa như thế. Rồi ơi, đây còn một quyển nữa. Để con phải nói với mọi người đây, những gương mặt giáo sư Việt Nam tài năng, trí tuệ và nhân cách. Giáo sư tiến sĩ, nhà giáo ưu tú Vương Tiến Hòa chính là thầy. Wow, rất là nhiều những quyển sách viết về thầy, nhà giáo Vương Tiến Hòa. Đây, khi thầy ở các nơi làm việc, mọi người nhìn thấy chưa? Trời ơi, hân hạnh quá thầy ơi. Đây là, đối với con đây là một kho tàng luôn đấy thầy ạ. Đấy lại còn là thời anh lính nữa. À, thầy đi lính ạ? Đây là chúng tôi ở trên cái bản dốc. Vâng. Đấy, thôi nhưng mà thế đây là một cái như này. Đây một quyển sách nữa nói về thầy. Quyển sách này là, ui dồi ôi, mọi người ơi, đây mới kinh này. Liên hiệp Hội Khoa học và Kỹ thuật Việt Nam, Trung tâm Truyền thông hỗ trợ phát triển khoa học công nghệ, tủ sách văn hóa Việt, những nhà khoa học ngành y, chân lý những điều đơn giản. Và đây, thầy tôi nằm ở đây. Người đi tìm bài hát Nữ thần mặt trời. Mỗi một tình yêu, mỗi một cuộc đời, qua bao nhiêu thăng trầm, lửa thử vàng mới nên người. Dường như câu ca ấy là để hát về ông. Hơn 40 năm lao động cống hiến con người và sự nghiệp. Phó giáo sư tiến sĩ y học, nhà giáo ưu tú, bác sĩ chuyên khoa 2. Ô, thầy là cả bác sĩ hả? Wow. Vương Tiến Hòa như một bức tranh quý giá, đa diện và cuộc sống được dệt lên bằng trí tuệ, tài năng, sự mẫn tiệp hiếm thấy. Như một bài ca băng qua năm tháng, băng qua núi biếc sông dài, vẫn luôn tràn đầy nhựa sống mà lấp lánh những yêu thương. Trời ơi, truyền thống gia đình bao lưu luyến của một thời trai trẻ. Mọi người ơi, thật sự luôn ấy, em rất là bất ngờ về thầy em. Anh bộ đội giải phóng miền Nam năm 1972. Thầy tôi hồi trẻ hơi đẹp trai đấy nhá. Đấy, rồi đã yêu và khát vọng để thấy đời bao la. Những các câu ca về thầy này. Con là khát vọng đời cha, là nhụy của đất, là hoa của trời, là bài ca của biển khơi, mát lành tinh khiết đất trời ban mai. Con là hạnh phúc xưa nay, buồn vui cay đắng tháng ngày đã qua. Con là nỗi nhớ quê nhà, ước mơ hy vọng tứ thơ tuyệt vời. Con là tất cả đất trời, vì con trai hiến cuộc đời trái tim. Rồi, ôi thầy tôi rồi, đây rồi tiếp ạ. Quyển này. Wow. Tấm gương người làm khoa học thập kỷ. Cái này là thập kỷ bao nhiêu thầy? 14. Tập thứ 14. Tấm gương người làm khoa học tập thứ 14. Đây, người dành hết tâm trí làm đẹp cho đời. Giáo sư tiến sĩ, nhà giáo ưu tú, bác sĩ chuyên khoa 2 Vương Tiến Hòa. Trời ơi, tên ông được đồng nghiệp trong ngành mến mộ và đánh giá cao bởi sự tận tâm với nghề nghiệp, kiên trì sáng tạo trong khoa học, đôn hậu ngập tràn yêu thương con người và những cống hiến cho chuyên ngành phụ sản. Ở ông là kết tinh giữa sự tinh anh mẫn tệp của một người thầy giáo tận tụy, một nhà khoa học năng động quyết đoán, dám nghĩ dám làm, người thầy thuốc chữa bệnh cứu người để có những thành công của ngày hôm nay. Ông đã trải qua biết bao khó khăn gian khổ thăng trầm của một đời người. Nếu không có nghị lực bản lĩnh vững vàng, chắc hẳn không thể đi đến đích vinh quang. Ông là phó giáo sư tiến sĩ, nhà giáo ưu tú, bác sĩ chuyên khoa 2 Vương Tiến Hòa, giảng viên chính của trường Đại học Y Hà Nội, ủy viên ban chấp hành Trung ương Hội Phụ sản Việt Nam, phó tổng biên tập tạp chí Phụ sản. Trời ơi, mọi người thấy không? Tự hào không ạ? Để viết về thầy, đây chắc là nơi làm việc của thầy ở trường đại học đây. Wow, những bằng khen đây. Trời ơi. Đấy, kế thừa tinh hoa từ dòng tộc, tức là dòng tộc nhà thầy là đã làm về rồi, làm về nghề này rồi đúng không thầy? Rồi. Rồi về vắn tắt nha. Việc du học nước ngoài dang dở, ông cùng một số du học sinh ở lại học tập trong nước và đã quyết định chọn cho mình con đường học tập ở tại trường Đại học Y Hà Nội. Ông tốt nghiệp Đại học Y Hà Nội rồi lại quay trở lại Đại học Y Hà Nội để cống hiến một đời cho khoa học. Tấm gương người làm khoa học. Trời ơi, thật là vinh dự. Thật vinh dự mọi người ơi. Ủa, thầy cũng đi Mông Cổ rồi à? Chưa. Hài lòng ca mổ thành công tại Mông Cổ. Congo. Trời ơi, con đang bị ám ảnh cái chữ Mông Cổ. Tại vì con đầu tư nhà máy tại Mông Cổ thầy ạ. Con có một nhà máy dược tại Mông Cổ thầy ạ. Lúc nào ta sang thăm đó. Vâng, được ạ. Tại vì con sắp đi này, chắc khoảng 2 tuần nữa con đi này. Nếu mà thầy đi con mời thầy. Nhà máy con lớn lắm. Ở Mông Cổ là con là nhà máy lớn nhất Mông Cổ đấy. Rồi. Vâng. Đấy. Thế là còn quyển này nữa. Wow.
Mọi người ơi, 100 giáo sư Việt Nam trọn đời cống hiến. Nghĩa là thầy là một trong 100 những nhà giáo sư một đời cống hiến. Nhà giáo ưu tú giáo sư tiến sĩ Vương Tiến Hòa đong đầy một chữ thầy, 2 chữ nghiệp. Ôi rồi ôi, trắng tinh màu áo của thầy, trái tim nhân hậu đêm ngày tỏa hương. Ở tuổi thập cổ lai hy, gần 50 năm khoác trên mình chiếc áo blue trắng, con người ông mang nặng nghĩa đời, ngập tràn yêu thương mà thấm đẫm tình người. Bởi bên trong chiếc áo blue trắng ấy là tấm lòng đôn hậu, nhiệt huyết và nghị lực. Đó là nhà giáo ưu tú giáo sư tiến sĩ Vương Tiến Hòa, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Hội Phụ sản Việt Nam, Phó tổng biên tập tạp chí Phụ sản. Ôi dồi ôi, xã hội tôn vinh thầy thuốc như mẹ hiền. Trời ơi, thầy tối thây mọi người ơi. Đây, để mọi người thấy được rằng là thầy là một trong 100 của nhà giáo sư hoặc là nhà nghiên cứu khoa học nổi tiếng nhất Việt Nam luôn. Đây, đấy, đây là khi thầy đang ở bệnh viện đây. Wow, em cứ tưởng thầy chỉ có làm chuyên môn thôi. Em không nghĩ là thầy cả dạy và cả mổ được cho bệnh nhân. Bất ngờ, 100 lần bất ngờ. Em dành 5 kiếp em tu em không có được tên ở trong này đâu mọi người ạ. Đây là tinh hoa của cả một cái ngành khoa học Việt Nam mới là có được nằm trọn vẹn ở đây. Đấy, 100 giáo sư Việt Nam trọn đời cống hiến của nhiều tác giả. Quá trân trọng, quá trân trọng. Rồi, rất là cảm ơn các bạn. Dạ. Đây, thế còn bây giờ hiện tại trước mắt. Dạ. Đây là đây là nơi lưu giữ cả một đời của thầy, nó sẽ nằm trong cái ổ cứng này ở đây. Đấy. Từ sáng bây giờ đang trong khi chờ đợi các bạn đang nghiên cứu về Cruella như nào đấy. Dạ. Đang thắc mắc tại sao có 7 loại cái mẫu như này thế. Vâng. Đấy. Thế là vì Cruella. Đây, và thầy là cũng là một trong những cha đẻ của cái những đề tài nghiên cứu của bên mình. Thì là thầy là nắm chức vụ gì thầy ở trong đấy nhỉ? Để thầy chia sẻ cho tất cả quý cô bác trong ngoài nước để hiểu là khi thầy đồng hành cùng Thiên Dược thì như thế nào, với những điều gì tuyệt vời. Là phó giáo sư và tiến sĩ làm chủ nhiệm đề tài. Vâng. Đấy. Phó giáo sư tiến sĩ chủ nhiệm đề tài. Thầy đang tìm lại những cái quyển tư liệu cũ của thầy. Rồi. Nhiều lắm mọi người ơi. Thôi để ấy rồi lúc nào sẽ phải tìm lại về cái tài liệu về cái ra. Đấy. Thôi đóng cửa lại cái chỗ này lộn xộn quá. Lộn xộn với thầy nhưng đối với con nó là một kho tàng đấy thầy ơi. Đây ngồi đây các em ngồi đây. Vâng. Đấy. Đối với lại nó là một kho tàng về thua gì đâu. Ôi, thầy là gọi là tinh hoa đấy. Việt Nam mình gọi là đếm trên đầu ngón tay. Nhiều. Đấy. Để lấy nước uống ạ. Vâng. Thầy ấy ngồi đi để em bảo nhân viên lấy cho. Theo đây rồi. Nước để bàn rồi à? Cô lấy hả? Thế ở bàn có nước rồi thầy ơi, cô lấy rồi. Đủ chưa? Đủ rồi ạ. Vâng. Đây rồi, đủ đây. Gọi là cho nó vui mà. Rửa ra chị. Rửa không cho ra cái đĩa. Đấy. Đây. Đứng bên kia cho đỡ người sáng không chị? Đấy, thầy cho em ngồi bên này cho em đỡ béo. Đỡ béo. Em phải nấp cho bên thầy. Đấy, vâng, cho đỡ béo. Đây, em ngồi đây. Mọi người ơi, hôm nay rất là hân hạnh và trân trọng mời mọi người đi hạ cái điều hòa xuống cho em ơi, chị đang mặc cái áo này nóng lắm. Mời mọi người đi qua nhà thầy. Thầy là một cái trong những cái linh hồn của những cái sản phẩm của mình để được ra đời. Không thì thầy cứ ngồi đây, con chấp nhận béo vậy. Thầy là một trong những linh hồn của cái sản phẩm của mình. Như mình chia sẻ với mọi người là thầy, cô Trâm và rất là nhiều những thầy khác thì thầy là người mà phụ trách đề tài, phụ trách về khi mà nghiên cứu những cái mà liên quan đến khoa học. Thì đối với mình thì thật sự là mình rất là nhỏ bé. Mình cũng không nghĩ được ngày hôm nay lại có may mắn được đi qua nhà thầy, được thăm thầy và được nghe thầy kể về cả một cái hành trình lớn lao. Như mọi người biết đấy là cả một đời này em xong người ta phải đến đây để lấy cái mẫu nhỉ? Vẫn lấy mẫu gì thầy? Lấy mẫu của cái lấy một cái decor này. Là một đời mà thầy đã dành cho khoa học. Nhưng mọi người thì đã được nhìn và đã thấy rồi đúng không? Thì tí nữa em Hường sẽ xin phép là thầy sẽ nói về những sản phẩm của mình. Ví dụ như là
ngày xưa thầy dày công để nghiên cứu như thế nào, và khi mà phụ trách cái đề tài đấy thì thầy đã phải làm những cái gì đấy. Thì em mong là thầy chia sẻ nó giống như là một câu chuyện để cho khán giả hoặc cô bác anh chị mọi người đang theo dõi ở trên đây để hiểu hơn, và để hiểu hơn được về cái linh hồn của sản phẩm và cái sự khó khăn hoặc dày công khoa học như thế nào để mới ra được cái sản phẩm, và nó đã được chứng minh ở đâu, và những cái cách như thầy nói rằng là những cái đề tài đấy nó phải khó khăn và các bước như thế nào để mọi người hiểu hơn về thiên dược, hiểu hơn về sản phẩm, và những cái đấy nó đặc biệt so với những tất cả loại khác ở trên thế giới, ở là nó là cái gì mà ở chỗ nơi khác không có. Thì hôm nay mời mọi người là nghe thầy chia sẻ nhá. Thì thầy cứ chia sẻ giống như là đấy, những cái gì thầy có thầy. Nhưng mà tôi hỏi các em này là tôi vẫn chưa hiểu Lati là gì. Latimen là khi mà đặt cái tên này là như thế nào nhỉ? Latimen chỉ là đặt cái tên thôi thầy ạ. Dạ, đặt tên thôi ạ. Đặt tên cho nó. Ông men thì rồi nhưng mà Lati đấy, tức là men là cho nam giới rồi. Tại vì có một nhóm là Latimen là từ women. Woman. Cái đó đặt đây là chuyên Việt Nam. Vâng, cái này là Việt Nam. Men là nam, cái nữa woman là nữ thầy ạ. Cái lọ các em sản phẩm làm đẹp quá này. Thầy chỉ mọi người ơi, thầy là người nắm linh hồn ở bên trong cái công thức để ra sản phẩm này, rồi để nghiên cứu này, để đề tài. Còn là em Hường là nắm cái vỏ. Em để co cái vỏ, còn thầy là nắm bên trong. Đấy. Và thầy. Tôi nghĩ là tôi có một cái may mắn là có cái duyên cùng gắn kết với lại cái Gorilla. Vâng. Có lẽ là nó là một cái đầu tiên, nó là cái chuyên ngành của tôi là chuyên ngành phục vụ phụ nữ. Có cái hộp đấy không nhỉ? Có cái hộp đấy không em? Bà cho ship qua cũng được. Để ship qua xong để cho thầy. Đấy. Để đây, để lấy cái cho nó ấy, em đưa tôi một cái đây. Để thầy ngồi ạ? Dạ rồi, mỏi lưng rồi, ngồi. Một cái cơ duyên ấy. Vâng. Tức là em rót nước vào đây cho. Vâng, được ạ. Vâng. Một cơ duyên ấy, tức là chuyên ngành của tôi là chuyên ngành phục vụ chị em. Vâng. Thế cho nên là cả một đời vì chị vì em. Vâng. Và nhưng mãi cho đến bây giờ thì về hưu rồi, nhưng vẫn làm cái công tác ngoài cái giảng dạy. Giảng dạy về chuyên ngành phụ sản, và cũng vẫn là chúng tôi vẫn điều trị, vẫn ấy thì phục vụ chị em. Vâng. Thế thì một trong những cái mà bệnh rất là hay gặp. Vâng. Và nó gây với phiền muộn, và nó để lại những cái di chứng thì nó cũng không phải là nhỏ. Vâng. Đấy là u xơ tử cung. Vâng. Thế rồi là một cái tình cờ chúng tôi cũng có thể là đọc phát hiện ở đấy, rồi là có lẽ là cái duyên đó. Cho nên là tôi gắn bó với tiến sĩ Nguyễn Thị Ngọc Trâm. Vâng. Là chúng tôi là nghiên cứu. Vâng. Và cũng một cái rất là cái vinh dự và cái may mắn đó tôi đóng góp cho cô Trâm. Là sau khi cái đề tài của tôi nhé, là cái hoàn thành cái đề tài đấy thì nó sẽ là gì, nó được cái xuất sắc, đề tài cấp bộ, và sau đấy thì được công nhận đề tài xuất sắc. Cho nên là cái sản phẩm Gorilla là được vào là nhà nước, Bộ Y tế công nhận, rồi được là thành tích là những cái thuốc và cái ưu việt đấy. Đấy. Nên nhưng mà có được khi mà được cho đến lúc một cái thành phẩm ra đấy mà thì nó là cả một vấn đề. Vâng. Vấn đề đấy là cái thời khi mà vấn đề là người ta nói là cái tại sao gọi là tiểu trinh nữ hoàng cung lại Gorilla. Vâng. Đấy. Thế thì xuất sắc. Mà hôm qua tôi cũng có xem một cái clip của Su cái gì đấy, của bà Su. Đó là của bà Su đấy, là giám đốc công ty là Gorilla Health ở Việt Nam ấy. Vâng. Thì người ta thì có những các người ta cũng có lẽ người ta cũng chưa hiểu hết về cái của mình. Vâng. Thì tại sao người ta là trinh nữ hoàng cung? Vâng. Đấy. Thì nó cũng phải xuất phát nó như thế. Vâng. Đây là một cái thuốc về cái nó cũng là cái thực phẩm chức nó cũng không hẳn, tại vì lúc đấy thì người ta chưa phải thực phẩm chức năng, tức là khi xưa có những cái bệnh về phụ nữ, là người ta bệnh về phụ nữ, cho nên là lại ở trong hoàng cung, mà phần lớn là những các cái phụ nữ mà tuyển vào cung ấy, thì mấy khi được vua ân sủng. Thế cho đến lúc chết già thì vẫn là trinh nữ. Con hiểu rồi. Vâng. Cho nên là chúng ta phải hiểu. Đúng rồi. Nhất là chúng ta ở sản phẩm của chúng ta phải trinh hiểu cái nguồn gốc. Giờ nay con mới hiểu. Vâng. Thế thì cái trinh nữ là sử dụng trong cái hoàng cung, tức là trong những các cái cung đình. Người ta luôn chữa cho những cô
những cái bệnh phụ nữ ở trong hoàng cung. Vì khi xưa thì một là không được ra ngoài thăm khám là được điều trị, mà trong cái cung cấm thì lại càng nghiêm ngặt. Cho nên người ta lấy cái tên đấy, người ta là trinh nữ hoàng cung. Thế thì về trinh nữ hoàng cung trước là người ta cũng không biết là cái như nào, người ta không chiết xuất được đâu. Mà người ta lấy cái lá của nó. Đấy, lấy cái lá của nó rồi người ta sao tẩm lên nó, người ta chế biến trở thành chè, người ta uống thường xuyên. Và người ta thấy có tác dụng, cho nên người ta đấy nó là cái bệnh của trinh nữ hoàng cung. Đây người ta đặt tên trinh nữ hoàng cung, tức là cái loại thuốc điều trị cho phụ nữ là ở trong hoàng cung. Đấy. Thế thì có một cái như này, cái trinh nữ hoàng cung ấy thì nó thuộc về cái bộ lá náng. Lá náng thì náng trắng rồi náng vàng, hoặc là có những tím hoặc các thứ, tức là nó có nhiều loại. Nhưng mà cái hay ấy là cái cũng không phải là mỗi mình Việt Nam mới có đâu, mà Ấn Độ cũng có này, Thái Lan cũng có này, và thậm chí ở bên châu Âu nó cũng có, hoặc là Mỹ, tức là những cái cây này nó cũng có, nhưng vấn đề xác định là cây nào. Đấy, cho nên là sau đấy người ta xác định nó là cái giống của cái cây Crenella. Đấy. Mà xong cái Crenella đấy thì nó có là gì? Nó có trong một cái nhóm về trinh nữ hoàng cung đấy thì nó có nhóm Crenella, trong nhóm Crenella thì nó lại có những cái nhóm nhỏ, đấy là cái 7 loại cây đấy thì nó có tác dụng điều chế là alkaloid. Nó rất là tốt, nó rất là nhiều. Và cái như thế thì người ta mới chiết xuất ra alkaloid. Đấy, cái alkaloid đấy đem về muốn thực nghiệm lâm sàng nó như nào. Thì ở bên ấy thì cô Trâm cũng gặp những cái khó khăn mà cô thành đạt ở đây, cô mới đưa về cái nghiên cứu ở Việt Nam như này, chiết xuất alkaloid. Vậy thì khi là chiết xuất ra đấy thì vấn đề sử dụng như nào? Thì đấy là cái mở đầu những cái hơi dài dòng một chút, nhưng chúng ta phải hiểu cái con sẵn sàng để lắng nghe, bởi vì con rất là khi được ngồi cạnh thầy con muốn nghe để con hiểu hết về tất cả cái tinh hoa cũng như là cái câu chuyện về sản phẩm, bởi vì con là người đã mua lại thiên dược nên con lại là người đến sau, nên là con chưa hiểu hết về cái linh hồn của thiên dược, nên con mong là thầy con sẵn sàng kể cả 1 ngày 10 ngày con cũng sẵn sàng ngồi nghe thầy cứ kể giống như đang kể chuyện về cả một hành trình cuộc đời, lý do bắt đầu từ như thế nào, hành trình thì thầy chia sẻ cho con. Tôi cái buổi sáng nay tôi xem mấy ấy mà của Mai gửi cho thì tôi thấy cũng có nhiều vấn đề. Nhiều vấn đề, có cái là chúng ta chưa phát huy hết và chưa hiểu hết. Đúng rồi, con nên tôi nghĩ là cái đấy là chúng ta sẽ còn phải xây dựng lại cái bổ sung thêm cho đầy đủ, nó tính khoa học này. Thế thì lại quay trở lại là tại sao nó ra là cái trinh nữ Crenella, rồi cuối cùng là trên tay em đang cầm này cái dạng tiền liệt dành cho nam. Rồi cái Lechimen rồi cái như thế, hay là Krillin của Tường Anh Tường Anh. Đây đang chuyển đến, đang cái xuất xứ như thế thì nó phải, chúng tôi muốn một cái sản phẩm này được đưa ra sử dụng ấy thì phải qua 3 giai đoạn nghiên cứu. Tức là đầu tiên nghiên cứu về độc tính của nó, về dược lý của nó, là liệu cái thuốc này có độc hay không. Đúng rồi. Đấy. Mặc dù trước là người ta sử dụng, nhưng mà người ta sử dụng đấy là gì? Đấy là sử dụng những các cái chè. Cái chè thì pha này uống thì nó ít, không đủ cái độ để mà gây độc. Chính vì thế cho nên là phải thử nghiệm ban đầu, đấy là chọn 10 phụ nữ có u xơ tử cung. Rồi xong đấy sử dụng cái uống Crenella trước là đấy, và xong đấy xem là nó có thay đổi, có tác dụng không mong muốn gì không. Mà hay nôm na ta hay gọi là tác dụng phụ đấy. Thì cái như thế, cái tác dụng phụ nó có tác động lên, một là cái về tổn thương máu hay không, hay là về chuyển hóa gan, về thận, hay là nói chung có nhiễm độc hay không. Thì thấy là qua đấy là an toàn. An toàn thế là đến là bước thứ hai, bắt đầu tác dụng của công dụng của nó là chọn một cái nghiên cứu là 30 bệnh nhân. Đấy, cũng trong 3 tháng đã uống như thế thì 30 bệnh nhân thì thấy tốt, hiệu quả. Và cuối cùng trước khi đưa ra cộng đồng đấy là phải nghiên cứu đa trung tâm. Khi mà nghiên cứu đa trung tâm thì tôi là chủ nhiệm đề tài. Thì với mỗi bệnh viện là chọn 3 bệnh viện, mà bệnh viện đấy phải đủ độ tin cậy cơ. Mà nó phải gì? Cái bệnh viện này thì một là bệnh viện phụ sản trung ương, 2 là bệnh viện phụ sản Từ Dũ, 3 là bệnh viện y học cổ truyền của thành phố Hồ Chí Minh. Mỗi một cơ sở chúng tôi chọn là 60 bệnh nhân. 60 bệnh nhân như thế thì lấy chị tờ giấy cái bút được không anh? Không, thầy cứ nói đi, có thầy nói đâu con sợ con không nhớ. Và 60 bệnh nhân như thế thì đến đây để tôi lấy cho. Tại vì những cái điều này nó hay quá, con sợ con quên, con phải viết tờ giấy cái bút con nốt lại để con nhớ.
mọi người biết là Hường là cái người mà phát biểu còn chẳng bao giờ cầm mic phát biểu, chẳng bao giờ cần nhìn giấy, mà những cái thứ này là em phải lấy giấy bút em chép lại, bởi vì thầy là một trong những cha đẻ của sản phẩm, cha đẻ của đề tài, để mọi người biết được rằng là khi mọi người sử dụng thì sản phẩm như thế nào, để mọi người cứ nghe từ từ nhá. Trong một cái doanh nghiệp của mình nó có rất nhiều sản phẩm, từ u sơ cổ tử cung, hay là u nang, hay u vú đấy, và những sản phẩm về tiền liệt thì mọi người cứ nghe thầy nói để chúng ta hiểu. Rồi, là những bệnh viện gì thầy nhỉ? Bệnh viện Phụ sản Trung ương, Vâng, bệnh viện Phụ sản Từ Dũ và bệnh viện Y học cổ truyền thành phố Hồ Chí Minh. vâng ạ. Thế thì mỗi một đơn vị bệnh viện là có 60 bệnh nhân, tuyển chọn 60 bệnh nhân phù hợp và đủ tiêu chuẩn nghiên cứu. Thì sau khi nghiên cứu thì uống 3 liều thì chúng tôi mới tổng kết lại thì nó mới kết quả. Và từ đấy thì chúng tôi báo cáo về được nghiệm thu cấp bộ với lại được đánh giá là xuất sắc. Và khi xuất sắc như thế, được xuất sắc luôn. Thì tất nhiên là đấy là một ấy, là cũng không phải đơn giản. Một là người ta thì lúc đấy thì người ta quen hay điều trị theo, một là mổ, hai là điều trị nội khoa. Điều trị nội khoa người ta hay dùng với lại cái nội tiết tố là cái organometry. Thế thì để cái ức chế estrogen. Thế còn cái mổ thì lúc đấy người ta hay gọi là mổ phanh ấy, tức là mổ mở ấy. Còn nội soi đang ít ấy, có thậm chí là người ta mổ nó sớm quá, cho nên người ta phụ nữ phải chịu một cái cuộc mổ nhiều khi không cần thiết, vì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều về chi phí tốn kém, về chi phí hiệu quả thì nó không tốt, và thứ hai là nó là ảnh hưởng đến sức khỏe. Rồi nó thẩm mỹ, rất là phụ nữ không ai muốn có một cái vết sẹo trên bụng phải không? Mổ cái đấy là mổ ở bụng hả thầy? Vâng, mổ thành bụng hoặc là đấy, cho nên là nó không tốt lắm. Thế cho nên là đem ra sử dụng thì người ta có kết quả và được. Thì nghĩa là khi sử dụng là hỗ trợ teo các khối u đấy, có hiệu quả. Thì khi mà mình cái đề tài của mình này bắt đầu đưa vào nghiên cứu là từ năm bao nhiêu thầy? Từ năm 2006 và đến 2007 thì chúng tôi kết thúc và được báo cáo tổng kết. 2006 là nghiên cứu 1 năm ạ? Nghiên cứu 1 năm. Đâu gọi là đề tài cái gì nhỉ, gọi là cái gì lâm sàng chứ thầy nhỉ? Là thực nghiệm lâm sàng. Thực nghiệm lâm sàng 1 năm. Thực nghiệm lâm sàng 1 năm. Thế còn cái đề tài này là bắt đầu nhân nhóm nghiên cứu là từ năm bao nhiêu thầy nhỉ? Bắt đầu nhân nhóm thì tôi không nhớ chính xác lắm, tại vì với cái không, ở đây là cái chủ nhiệm đề tài cũng 10 bệnh nhân ấy là của thầy Vi. Đấy, với lại của thầy Hinh. Thế nên là tôi cũng không nhớ chính xác, tại vì cũng lâu rồi. Chắc là nó còn lâu hơn nữa, phải mấy chục năm thầy nhỉ? Rồi. Nó nếu như thế thì bắt đầu từ năm khoảng 2000. Đấy. Và bắt đầu là từ năm 2000. Khoảng 2000. Vâng ạ. Nếu mà cái này chính xác thì chúng ta sẽ tìm hiểu ấy đã các thứ. Vâng. Cứ lại mốc tương đối thôi, không cần chuẩn chính xác. Rồi, đấy. Để con hiểu, để truyền đạt, để cho khách hàng hiểu rằng thế là bắt đầu nghiên cứu về cái đề tài này thì bây giờ là 24 năm. Rồi. Khoảng là trên 20 năm. Khoảng thế. Lâu quá tại vì vâng. Thì là đến khi mà ngày xưa là phải mổ phanh hoặc là mổ, thời đấy là còn chưa có bắt đầu mổ nội soi nhưng nó chưa phổ biến và chưa nhiều. Khi mà sử dụng sản phẩm thì thấy rằng là không cần phải mổ. Nó cũng một số bệnh nhân, có những bệnh nhân đáp ứng tốt, tức là người ta không mổ, tức là thuốc có hiệu quả. Nó sẽ làm teo u và giảm kích thước khối u. Vâng, rồi đấy, thầy chia sẻ tiếp đi. Nói tại vì nói bây giờ nó là nhiều quá. Không kệ, con muốn nghe. Thầy cứ kể đến đâu con nhớ đấy để con về con phải chia sẻ lại với lại cả một cái quá trình như thế. Thì sau khi mà đã hình thành đấy, nói chuyện riêng em. Thì được có cô Trâm cũng có giới thiệu cái sản phẩm này. Thì sản phẩm này thì có đầu tiên là giới thiệu sang ở bên Mỹ. Thì Mỹ người ta là thấy người ta qua cái kiểm định, mà kiểm định bên Mỹ thì những cái tiêu chuẩn thì nó khá ngặt nhạt, nhưng người ta thấy đảm bảo có chất lượng tốt. Và như thế thì người ta chấp nhận cho nhập cái sản phẩm vào và phân phối. Như thế là một cái không phải là rất là hiếm các cái sản phẩm, những cái dược của mình ấy, mà lại đưa sang cái thị trường Mỹ. Thị trường Mỹ người ta như thế là về cái gọi là cái cơ quan về kiểm định về thực phẩm, thuốc và dược phẩm, người ta xác định về vấn đề độc hay không, rồi vấn đề là có hiệu quả hay không. Và khi người ta thấy không độc và hiệu quả thì người ta chấp nhận
và phát triển và người ta sản xuất và đi bán. Thì cái đấy và cái như thế người ta đã gì cử một cái đài truyền hình sang phỏng vấn. Đấy, nó phỏng vấn thì tôi là một cái chủ nhiệm đề tài đối với lại cái Gorilla này, đối với lại u xơ tử cung. Mà thì Trần Đức Thọ thì một chủ nhiệm đề tài đối với tiền liệt tuyến. Thầy Thọ là phụ trách cái này. Cũng là cái như này và chỉ về tiền liệt tuyến. Đấy. Thế và thầy Trương Việt Dũng, giáo sư Trương Việt Dũng là lúc đấy là cục trưởng cục đào tạo khoa học và công nghệ. Đấy. Thế thì cái như thế là một cái đài truyền hình Mỹ người ta sang phỏng vấn. Người ta mới hỏi thầy với lại các thầy đấy. Một là người ta phải đến tận nơi người ta kiểm tra xem như nào. Tìm lại cái video đấy. Cái như thế là người ta sẽ là đến tận nơi để kiểm tra. Tận nơi đi vào Đồng Nai. Thế còn trước khi mà công bố đấy thì là cô Trâm có mời tôi đi vào Đồng Nai để kiểm định. Tại vì sao? Tại vì chất lượng của thuốc ấy, thì ngoài những cái chế biến thì cái vùng trồng nó rất là quan trọng. Nó có hợp với thổ nhưỡng hay không, nó đủ đảm bảo các cái chất lượng cho nó hay không. Thấy bà thầy vẫn còn giữ cái giấy mời của đài truyền hình mời thầy á? Tôi cũng là không biết đâu đi tìm, tại vì nó cũng lâu rồi, nghĩ là nó cũng đâu có nghĩ như thế, nhưng mà cũng không lưu giữ. Thế để con tìm video về cái buổi phỏng vấn của thầy. Rồi cái đấy là phỏng vấn là cái như thế, người ta sang người ta đi cái người ta xuống người ta thực địa, nó cũng giống như chúng tôi mà. Xuống thì cái vùng cái đất cây trồng người ta phải xem nước, cái thổ nhưỡng và cái chăm sóc như nào, nó có lẫn những cái chất độc hay không. Nhất là như miền Nam thì các bạn biết là nó dễ và rơi vào những cái dioxin hoặc là khi mà chăm sóc ấy thì chỗ cô Trâm ấy người ta có dùng cái phân bón gì đấy, nó có ảnh hưởng đến cái chất lượng không. Cho nên là Mỹ thì kiểm tra khá chặt chẽ, và sau khi đảm bảo tốt thì người ta làm một cái em ở đây là nóng, lạnh. Vâng, con có thể tắt quạt được. Vâng, tắt bớt cái quạt kia này. Dạ vâng, đây tắt bớt cái quạt này. Thế thì khi cái đã thành công như thế thì cô Trâm rất là phấn khởi, và từ đấy thì là sau khi mà tôi bảo vệ cái đề tài xuất sắc thì cô được Bộ Y tế công nhận, được cô được. Đấy là một, tất nhiên là cả một đánh giá quá trình nó phải nhiều yếu tố chứ không phải một, nhưng cái công trình của chúng tôi với thầy Thọ đã giúp cho cô Trâm đạt cái giải thưởng Kovalevskaya. Cái giải thưởng đấy là khó lắm đấy đúng không thầy? Nó cũng nó một cái chừng mực nào cái lĩnh vực đối với phụ nữ có công hiến, và cái thứ hai nữa là cô sản xuất hàng loạt đi đấy, rồi là từ đấy thì cô đưa lên một cái đề tài được cấp nhà nước, được giải thưởng cấp nhà nước. Đấy, như thế thì rất là vinh dự. Đấy, và phát triển lên. Nhưng có một cái như này của cô Trâm không làm được. Đấy là vấn đề truyền thông. Đúng rồi. Vấn đề giới thiệu sản phẩm và vấn đề phát triển lên nhiều các thứ. Chính vì thế cho nên là tôi cũng hơi sốt ruột. Đầu tôi rất sức là nhiệt tình, rất là tâm huyết, nhưng mà dần rồi nó không đẩy lên được. Mà có lẽ là cho nên là tôi thấy như Hoàng Hương phát triển thì đây rất là tốt. Nó như thế. Là thầy cũng rất yêu sản phẩm, thầy cũng biết nó tốt thật sự. Thì tại vì đây là nó là đứa con tinh thần của mình mà. Thì khi mà có một cái nữa là khi nghiên cứu và có tác dụng, nhưng mà cộng đồng lại không được ấy. Cộng đồng không được biết đến. Không biết đến và không được sử dụng, đấy là thiệt thòi. Rồi cái nhà phát minh, đấy là những cô Trâm hoặc như chúng tôi thì không được cái gì tỏ ra, không được thừa nhận và cái với cộng đồng. Thừa nhận người ta thừa nhận nhưng mà không được phải đúng rồi, mang tính chất khoa học. Nhưng mà ý là khoa học thì được thừa nhận, nhưng mà những bà con, những người đang cần thì lại không biết để mà được. Cái đích của chúng ta là người sử dụng, tức là cộng đồng, thì người ta không được sử dụng cái lợi ích của khoa học như thế. Hay là ví dụ như là thiên dược ấy, thì một cái nhà máy đầu tư rất là lớn như thế rồi, nhưng mà lại không sản xuất được. Là không, hoặc là sản xuất ra không được phân phối được, như thế là không có thu nhập. Và điều căn bản nhất đấy là cộng đồng không được hưởng lợi vào cái thành tích của khoa học. Em ơi, em bắt cái quạt cho thổi mình chị thôi, thầy lạnh. Hoặc là chuyển sang đây này, cho quạt thổi, chuyển cái quạt nhỏ này sang đây thổi vào mình chị thôi, thầy lạnh. Em chuyển nó để cho thôi được rồi cái quạt nhỏ đây thôi. Đấy, để cho có để thế được rồi. Có vướng không? Không sao thầy ạ. Thế thì cả một cái quá trình cũng có nhiều lần cũng có cải tiến đấy, từ uống 10 viên rồi xuống viên hoặc mấy viên đấy, thì nó có cải tiến, nhưng mà
nó không lên được. Và cái mẫu mã sản phẩm thì nó cũng không đẹp. Đấy, thì bây giờ công nhận rất là đẹp. Đấy, phải ra. Đấy, xong rồi là ngoài những cái vấn đề về chất lượng thì thực sự ấy, nếu như mà để em nói thì chắc là mọi người sẽ không thể hiểu được cái độ lớn lao như thế nào. Nhưng em chỉ có thể nói với mọi người rằng là riêng về khoa học thì cái đề tài này nó cực kỳ tuyệt vời. Và nếu như theo như thầy ấy, thì ở trên cái đất nước Việt Nam hoặc trên thế giới là hiện tại là có cái đề tài nào mà nó bài bản, nó chuyên nghiệp từ về chất lượng, từ vùng trồng hoặc đưa ra đến thị trường, thì theo với tư cách một nhà khoa học thì thầy đánh giá như thế nào về? Muốn làm đấy thì người ta phải có nghiên cứu khoa học. Mà đối với lại về thế giới ấy, thì người ta lại phải so sánh. Và người ta phải làm một cái tổng hợp lại, người ta so sánh. Thì cái này thì cũng khó mà có thể nói được. Tại vì nhưng mà chỉ có một gì đánh giá từng một cái đơn lẻ thì chúng ta có thể khẳng định nói được thế. Cho nên bây giờ như này, cái nghiên cứu của anh ấy là phương pháp nghiên cứu, chọn mẫu nghiên cứu và thành phẩm nó như nào. Nhưng đây nó không đồng nhất. Tại vì ví dụ như là ở Việt Nam thì dùng cái sản phẩm của thiên dược, nhưng mà ở các nước khác người ta lại dùng cái sản phẩm của người khác. Vậy thì ấy, nhưng mà người ta gì? Người ta chứng minh được cái này nó có giá trị. Đặc biệt là khi mà phát triển nhiều lên ấy, thì tiến sĩ Nguyễn Thị Ngọc Trâm với lại giáo sư Nguyễn Văn Khánh đấy là tìm ra một cái cây Camellia và đặt tên của nó là Trâm En Khánh. Đấy là cái nó những các cái cây mà nó đưa ra người ta sản xuất được và người ta chiết xuất được cái alkaloid của nó. Đấy là một cái tiến bộ rất tốt đấy. Nghĩa là bình thường thì để có dễ dàng để tìm ra một loại cây để được đặt tên nhà khoa học như thế thì theo thầy nó có khó không? Khó chứ. Không phải dễ dàng mà tìm ra cây đâu. Tức là người ta phải chắt lọc bao nhiêu, người ta phải xuất xứ, nó là cái họ của đấy thuộc họ gì, giống gì, đấy, và trong đấy nó có tác dụng gì, và người ta gì, nó phải đặt cái tên là tên khoa học. Tên khoa học nó phải phụ thuộc với cái tên Latin của nó là gì, và tên khoa học của nó là gì, bắt nguồn từ Latin. Cái đấy thì nó là đi đến đặt tên một cái thành phẩm như của từng đất nước. Cho nên khi mà tìm ra đây là tôi cho rằng đây là một cái kết hợp rất là lớn của giáo sư Nguyễn Văn Khánh và tiến sĩ Nguyễn Thị Ngọc Trâm để tìm ra một cái này và đánh dấu một cái bước này. Và đây là bản quyền. Mà đây gì? Bây giờ thì rất là nhiều. Ở Việt Nam có nhiều cái loại mà cả thế giới không thế thôi nó, nhưng mà có một cái có rất là nhiều cũng nói về cái về trinh nữ hoàng cung đấy, nhưng mà người ta không thể chỉ nói chung chung thôi. Và thậm chí người ta chỉ lấy lá hoặc công để chiết xuất, nhưng mà một cái như là cái Camellia Trâm En Khánh là cái nó là cái đặc thù riêng. Tại vì người ta được chứng minh và lấy tên của thầy Khánh luôn. Và bây giờ là tên là cây trinh nữ hoàng cung Camellia. Đấy, cây trinh nữ Camellia tức là có định danh của nó. Cho nên là và được các nhà khoa học công nhận. Nhà khoa học công nhận đấy là gì? Người ta đã nghiên cứu rất là lâu, người ta đặt tên và có tác dụng như thế. Và đấy, hôm nay ngồi nói chuyện với thầy con lại hiểu hơn một tí nữa về cái vấn đề là cái cây đấy hóa ra là ở trên thị trường và trên thế giới không được phép lưu hành, chỉ có ở Việt Nam, và chỉ bởi vì Việt Nam mình đã được bảo hộ giống cây trồng, bảo hộ cây, bảo hộ rất là nhiều thứ để gọi chỉ có ở thiên dược mới có. Tức là cái cây đấy của Việt Nam. Nhưng còn tôi cũng không có dịp đối với lại những cái của các nước khác thì nó như thế nào. Nhưng mà nếu như người ta xác định được cùng như thế, tại sao người ta cùng xác định giống như cái cây của Trâm En Khánh đấy, là tại sao người ta xác định về cái ADN đấy. Nếu mà ADN trùng hợp thì tức là nó cùng một giống cây nó như thế. Nhưng mà với ví dụ với cái tên hoặc là bảo hộ giống cây trồng ở trên đất nước Việt Nam thì chỉ có một mình ở đây. Rồi có một mình ở đây, đấy là bảo hộ cái sản phẩm và cây trồng của cô Trâm. Nghĩa là nếu mà có lưu hành trên thị trường, giả sử có ai có tìm ra một loại giống như vậy chẳng hạn, cũng không được phép lưu hành đúng không thầy? Cũng không được phép trồng đúng không? Cái đấy người ta có, nếu mà được phép thì người ta ấy, nhưng mà người ta phải giải thích rõ cái nguồn gốc cây này ở đâu và là cái thuốc này nó ở đâu. Người ta được quyền chứ, nếu mà không thì làm thế nào mà chúng ta có thể cung cấp được. Mà cái của khoa học là phục vụ cho cộng đồng, không phải phục vụ cho cộng đồng một nơi chỗ nào, mà phục vụ cho cộng đồng toàn thế giới. Mà đấy là thành công. Và nếu như theo thì cái kinh nghiệm của thầy được biết thì thầy thấy rằng là ở cái từ vùng trồng, thổ nhưỡng hay là khí hậu để trồng ra cái cây trinh nữ Camellia này nó có đặc biệt và nó có yêu cầu gì khắt khe so với những loại giống khác, mà để là yêu cầu thổ nhưỡng hay là khí hậu hay là vùng trồng nó có yêu cầu đặc biệt khắt khe gì không để tạo ra được cái loại để nó có thể rút ra được cái hoạt chất alkaloid đó thầy? Tôi thì không về nhà về thực vật học, cũng là nông nghiệp, cho nên
thì không rõ lắm về các cây khác như nào. Nhưng về cái nguyên tắc như này, một là cái cây đấy người ta trước khi trồng người ta phải nghiên cứu về tính chất của nó, về cái tính chất của nó về cây trồng, tức là về thực vật, về sinh sống, về cái đất như thế. Và trong cái đất của nó phù hợp với gì. Có những cây thì nó ẩm ướt, có những cây nó là phải khô ráo. Đấy. Nhưng mà người ta phải theo dõi cả cái quá trình của nó, là cái vùng đất đấy, những cái chất đất ở đấy nó có đảm bảo cái nhu cầu của nó hay không. Và cái thứ hai là cái chăm sóc của nó, tức là từng giai đoạn nào. Đấy, ví dụ nếu một bón phân thì bón cái loại phân gì. Đấy, để nó đừng đưa những cái đặc biệt là nhất là không được dùng thuốc trừ sâu. Đấy, không được dùng phân bón hóa học. Tại phân bón hữu cơ thì nó tốt hơn. Chứ nếu mà cái vô cơ ấy, thì nó sẽ chuyển hóa. Nó chuyển hóa đi như thế thì nó sẽ gây biến đổi chất lượng của thuốc và nó không tốt. Và muốn kiểm định như thế thì gì? Tức là cái đất đấy có phù hợp hay không? Có tốt hay không? Tức là người ta chiết xuất ra cái chất người ta yêu cầu ở đấy. Nếu mà cái chiết xuất yêu cầu đấy nó càng cao, tức là nó sẽ đạt được. Thì như mọi người nghe thầy chia sẻ, và bản thân em thì nói thật với mọi người là Thiên Dược đất rất là rộng, gần 50 hectare đất cơ, nên là em chưa đi được hết, em mới chỉ vào được một vùng. Một vùng. Thầy là thầy vào vùng nào rồi thầy nhỉ? Tôi vào Đồng Nai. Đấy, và cái vùng đợt đấy em vào là cũng vào vùng là Đồng Nai, tại vì em bị vấn đề về địa danh. Ngoài Đồng Nai ra là em còn mấy vùng là, để chờ bạn tí vào em hỏi, là em là tổng là 50 hectare đất cơ mọi người ạ. Và để lựa chọn được cái thổ nhưỡng để phù hợp để trồng, để mà chiết xuất ra được cái hoạt chất này ấy, là không phải là ở đất nào nó cũng ra được. Nghĩa là phải lựa chọn gọi là đất pha cát này, cách biển 30 km này, và trồng là mọi người phải trồng là phân là không được sử dụng phân hóa học mà phải dùng phân bò ủ hoai, lấy nguyên phân bò. Và kể cả là sâu thì không được phun thuốc trừ sâu mà phải là bắt sâu bằng tay. Đấy, bắt sâu bằng tay rồi mang sâu đi chôn. Đấy, còn về phân cũng vậy, phải đúng phân bò ủ hoai, và bò đấy không được ăn cám tăng trọng. Để mọi người hiểu được rằng để ra được cái sản phẩm hoặc ra được đến cái thành phần như này, nó phải là ngoài nghiên cứu khoa học ra thì từ thổ nhưỡng, từ đất hoặc là từ rất là nhiều thứ để tạo được cái thành phần, để tạo được cái loại cây mà nó hiệu quả để thu được thành phần đó. Thì cái đấy là như chia sẻ với mọi người, đây là em quá nhỏ bé so với những gì em đang hiểu. Thế nên là nhiều khi em nói em còn sợ em nói sai. Thế nên là em rất là mong muốn là được đi cùng thầy này, được đi cùng cô Trâm này, được đi vào vùng trồng này, đi vào nhà máy này, để được thầy cô sẽ chia sẻ lại tất cả những cái mà thầy cô đã dành cả một cuộc đời người để nghiên cứu, để sẽ chia sẻ lại cho tất cả các cô bác trong ngoài nước gần xa, để chúng ta hiểu hơn về cái sản phẩm, hiểu hơn về cái tại sao cái sản phẩm bên em nó lại tốt như vậy, nó có cái đề tài gì, và cái đề tài đấy nó có thật sự hay không, và nhà nghiên cứu khoa học bài bản như thế nào. Thì mọi người biết đấy, là sản phẩm này nếu như mà không tốt thì sẽ không vào được bệnh viện đâu. Và hiện tại là sản phẩm này là đang bào chế dưới dạng thuốc để vào bảo hiểm. Thì để tí nữa em sẽ hỏi hơn thêm cho mọi người về cái phần thuốc mà vào bảo hiểm, thì để thầy sẽ chia sẻ với mọi người cái phần câu từ nó sẽ chuẩn hơn em. Bởi vì đôi khi là về phần câu từ là em sẽ không có kinh nghiệm để nói được rõ. Thầy ơi thầy, thì ví dụ như là cái dạng thầy biết là Thiên Dược ấy, là con không nói là riêng về cái mã này, và những cái mã khác thì đã đang được ra đời ở dưới dạng là thuốc và được lưu hành tại các bệnh viện. Thì thầy, con kiến thức rất là nhỏ và hạn hẹp, thì con muốn thầy chia sẻ cho con là cái tiêu chuẩn gì để được vào bệnh viện, và cần tiêu chuẩn gì, mất bao nhiêu năm, với những sự nghiên cứu gì thì mới ra được dạng ở thuốc cả thầy. Cái em mới đẩy cái quạt ra dạng thuốc ấy thì nó tùy thuộc. Đấy, tùy thuộc một là gì? Một là quá trình nghiên cứu. Đấy, nó đưa ra một cái kết luận sớm. Thứ hai là cái nguồn dược phẩm, cái nguồn nguyên liệu. Và thứ hai nữa là cái chiết xuất và người ta lưu hành đưa vào bệnh viện. Còn đưa vào bệnh viện ấy, một là những các cái nó phải chứng minh trong thực tế, trong nghiên cứu, chứng minh được có tác dụng tốt đối với bệnh nhân. Nó không gây độc, hoặc là nếu có tác dụng không mong muốn thì tác dụng có thể chấp nhận và tối thiểu. Đấy, chứ là cái như thế. Còn cái quá trình vào bệnh viện ấy, tất nhiên người ta phải gì? Một là người ta phải đưa lên một cái là đánh giá sản phẩm như nào, chất lượng sản phẩm như nào. Đấy, là cái như thế nào, nó có tác dụng tốt hay không, và nó chứng minh hay không. Người ta phải đưa ra một cái hội đồng thuốc, người ta duyệt có được vào hay không. Thứ hai nữa là người ta gì? Trong bệnh viện ấy thì người ta thuốc cũng là kinh doanh. Người ta xem này, người ta xem tính phổ biến và cái khả năng chấp nhận của cái sản phẩm đấy nó như nào. Đấy, và cái người ta bệnh nhân người ta có dễ chấp nhận hay không, và cái chứng minh
là cái thực tế lâm sàng là có đạt được nguyện vọng của người ta hay không. Cho nên nó là cả một cái quá trình. Đấy. Và cái giá cả của nó lại gì? Giá cả của nó có thuận lợi hay không, có phù hợp với đấy không, nó phù hợp với lại nó phù hợp với lại cái khả năng chi trả của bệnh nhân. Cho nên nó nhiều vấn đề. Rồi một cái vấn đề nữa là gì? Nhưng mà một số như này, về bản chất chlorella nó là thuốc, không phải thực phẩm chức năng, không phải chăm sóc sức khỏe. Nhưng mà có một cái hay là gì? Có những các cái cơ sở sản xuất hay là thiên dược ấy, người ta thêm một số những các cái về các cái bài thuốc đông y, những các vị thuốc y học cổ truyền vào, thì nó vẫn giữ được cái hay của nó như này. Mà các em phải chú ý, phải tư vấn cho bệnh nhân người ta. Bản thân là thuốc điều trị, nhưng mà nó bổ sung một số, ví dụ như là ngải cứu, ví dụ như là liên nhục, ví dụ như là cát căn, tức là những cái thuốc nó sẽ tốt hơn, nó làm cho nghĩa là bản chất của cái chlorella này nó là thuốc. Rồi bản chất là chlorella thuốc, nó là mang điều trị, nhưng mà nó lại phụ trợ thêm thì nó làm cho liên nhục là nó là an thân, nó là mát, hay cát căn nó là mát mẻ đấy. Đặc biệt nó chính vì thế cho nên người ta nói gì, nó là đối với lại phụ nữ hoặc là tiền mãn kinh nó rất là tốt như thế. Tôi còn biết là đối với bây giờ Mỹ ấy, có một số những các người ta lại là với lại tinh chất của trà xanh đấy. Thì ở bên Mỹ người ta có một số những cái sản phẩm người ta kết hợp như thế, điều đấy cũng rất là tốt. Mà nó lại gì, nó tăng cường cái khả năng là cái sức đề kháng cơ thể, nó hay lắm. Mọi người ơi, đấy, hôm nay ngồi với thầy em mới biết được nha mọi người nha. Thật sự không nói dối gì mọi người đâu. Em không phải là nói văn vở, bởi vì mấy hôm nữa vào là sẽ được gặp cả cô Trâm và chia sẻ mọi người biết. Em nói thật lòng ấy là em mua cái nhà máy thiên dược và mua vùng trồng cũng như mua đây. Em nói thật lòng với mọi người một câu ấy, em chưa từng bước chân đến nhà máy. Thật lòng, em chưa từng bước chân đến là đi hết 50 hecta đất vùng trồng. Mà cái em trân trọng mà khi em quyết định mua, mà nói thật với mọi người là tiền trả rồi nhá. Và khi em quyết định mua, bởi mọi người biết là em mua cái gì không ạ? Em mua cái linh hồn của thiên dược. Em mua mà khi em quyết định nhanh nhất đó là em thấy được là những cái đề tài mà để được sử dụng trong khoa học, em tự cảm nhận thấy rằng là cái này rất là chân quý. Và đối với em rằng là với cái kinh nghiệm của em 14-15 năm em làm về cái người dược này rồi, thì em cảm thấy đây rằng là nó là một cái thứ quá tuyệt vời. Và trong từ là được chứng minh từ khoa học, từ lâm sàng, từ bệnh viện và được cả hội đồng đạo đức, rồi là được đưa vào đến cả bệnh viện ở dạng bảo hiểm, rồi từ những vùng trồng, tất tần tật mọi thứ là cảm thấy nó quá bài bản. Và đó là lý do khi mọi người thấy em ngồi với thầy là em sẽ có những cái câu hỏi mà đúng là không biết thật mọi người ạ. Nghĩa là em quá nhỏ bé, các thầy là dành một đời để nghiên cứu khoa học, cũng như các nhà máy thì là cô Trâm dành một đời để giống như là để lại cho thế hệ, là nó là cả một cái kho tàng rất là lớn. Thế nên là khi mà em nói rằng là em là chủ nhà máy thiên dược mà em hỏi nhiều cái rất là ngu ngơ, tại vì em nhỏ bé quá, em chưa được biết hết và cũng không giấu gì mọi người, em chia sẻ rất thật. Mấy hôm nữa em đi vào, dự kiến là khoảng hơn một tuần nữa, 10 ngày nữa thì em sẽ đi vào. Thì đi đến đâu em sẽ quay, và cũng những cái buổi nói chuyện với cô Trâm em cũng quay như thế này, để là những cái kiến thức này em được nghe và mọi người cũng được nghe, để mọi người hiểu hơn. Và cũng không giấu mọi người vì em quá nhiều việc nên là chưa đi được. Nhưng mà nói rồi, 2 năm tới, toàn bộ thời gian cho 2 năm tới chỉ dành cho thiên dược, khép hết những việc khác lại. Đấy, em sẽ phải hiểu về thiên dược, em sẽ gặp thầy Hòa, gặp cô Trâm và gặp những người thầy mà để cùng đồng hành để ra đời thiên dược, ra đời chlorella, ra đời trinh nữ hoàng cung. Mọi người sẽ có những người hỏi tại sao thầy nói nhiều về chlorella hay là về trinh nữ hoàng cung như vậy, bởi vì đó chính là cái thành phần để sử dụng trong cái sản phẩm này. Sản phẩm đối với cái này em đang cầm là đối với đây là tiền liệt, nhưng ngoài tiền liệt còn u nang nhân sơ, thì hôm nay em lại chưa cầm u nang lên nhân sơ đến đây, và còn có là cả là gì, những ở ngoài những cái thành phần này chắc là thầy không biết về đề tài của chị nhỉ, thầy biết không? Chưa, chính là tôi đang rất là cần những các cái về khoa học như thế. Thế hôm sau bà gặp con sẽ chia sẻ. Nghĩa là bên thiên dược nó có nhiều, nó cả về trĩ này, có cả đang gọi là làm đề tài về thuốc điều trị ung thư gan này, cũng đang nghiên cứu lâm sàng tại bệnh viện này, và là tuyến tiền liệt này, rồi u nang nhân sơ. Thì thầy là mỗi một thầy cô sẽ phụ trách về một mảng khác nhau. Thì thầy Hòa là sẽ phụ trách về mảng là liên quan đến là thành phần là cây thuốc chlorella. Đấy, cây thuốc chlorella là thành phần, cái đấy là hỗ trợ teo u tốt đúng không? Vâng, nó điều trị cái u xơ tử cung. Các bạn ơi, nhưng ai mà để ý nhá, điều trị khác nhá, hỗ trợ khác nhá. Điều trị là nó dành cho chữ là thuốc, còn hỗ trợ nó sẽ dành cho chữ là thực phẩm chức năng. Đấy, và thầy nói rằng là để nó điều trị u gì thầy nhỉ? U xơ tử cung. U xơ tử cung mà u vú, có u vú không thầy? Cái này thì u vú thì chưa, nhưng mà nó có phần hỗ trợ rồi ấy. Mà
tức là ở đây nó có hai cái, một là cái điều trị tức là nó đánh vào tế bào xương, mà nó hỗ trợ tức là những cái alkaloid ấy, nó là cái nâng cao có sức đề kháng này, rồi là cái nâng cao thể dịch này, và chống những cái khối u, thì nó với phối hợp như thế là hỗ trợ, nó là nâng sức đề kháng cho cơ thể con người, thì nó hỗ trợ được một số những các bệnh khác. Vâng, và đối với lại tuyến tiền liệt thì nó thầy có nằm trong cái đề tài nghiên cứu của cái này không? Tôi không nằm trong cái về nghiên cứu về tuyến tiền liệt, nhưng mà đối với lại chúng tôi cùng một cái sử dụng cùng cái chất này, và một cái tiền liệt là thầy nào như thế này? Là thầy Trần Đức Thọ. Nhưng mà cái chuyện này nó không quan trọng, tại vì từ cái nghiên cứu đấy, nhưng mà chính ra tôi lại phát hiện ra một cái nó lại khác, phát triển hơn, là những cái đề tài cũ. Đề tài cũ là người ta nói về đứng về nội tiết, nhưng mà cái này thì bây giờ nó là không mang tính nội tiết, mà nó lại mang gì là tác dụng trực tiếp vào cái tế bào xơ, tế bào xơ cơ của ấy. Nó tác động trực tiếp vào tế bào xơ. Nó sẽ làm tan đi hay là như nào hay nó làm kìm hãm sự phát triển, và nó làm teo đi, nó làm giảm đi, và nó sẽ hỗ trợ như thế, nó sẽ phát triển nó tốt hơn. Xin lỗi em nhé. Thầy ho quá, tắt quạt cho thầy. Mọi người ơi, đây chúng mình làm 5 phút đấy nhé. Vâng, đây mọi người ơi, đây là mọi người đã được lắng nghe, được chia sẻ, tắt luôn đi em ơi thầy ho. Được lắng nghe và được chia sẻ, cũng như là được trực tiếp gặp thầy, là người mà đã gọi là có linh hồn của thầy dành cho thiên dược, và linh hồn của thiên dược là cũng có thầy. Thì ngày hôm nay là mình được trực tiếp đến nhà thầy này, được lắng nghe này, được chia sẻ này, được hiểu này, và em mong rằng là nếu như sau này mà có cơ duyên thì thầy mà đồng hành cùng em đi về thiên dược thì tốt quá thầy. Được không thầy? Tôi sẽ cố gắng bố trí. Thì nếu là cuối tuần này tôi phải đi cái hội nghị ở đây thầy lại Huế. Huế hả? Cho nên mùng 1 mới về, cho nên mùng 1 tháng 12 ạ. Thì đây thầy được giấy mời là Hội Phụ sản Việt Nam này, văn phòng miền Trung này. Đây là thầy đi cái việc này, thì em sẽ bố trí công việc để làm sao mà hai thầy trò mình mà có cơ hội nhân duyên để được cùng với thầy đi vào thiên dược, đi vào thăm cô Trâm, cũng như đi vào thăm vùng trồng, thì em rất là hân hạnh, và sẽ kiểu cũng là mong và hy vọng rằng sau cái buổi ngày hôm nay thì mọi người sẽ hiểu hơn về thiên dược, hiểu hơn về sản phẩm, và hiểu hơn là những cái sản phẩm mà ở ngoài thị trường các bạn thấy nó có những cái điều mà ở đây nó đặc biệt, và có những cái thứ mà đó là lý do tại sao mà em quyết định em mua thiên dược, và đó là lý do tại sao em quyết định để đưa những cái sản phẩm này đến với tay khách hàng. Nói nhỏ với mọi người là tại vì hôm nay nó đi vội quá, nói thật là sáng nay em vừa đi mua cái nhà, thế nên là vừa từ chỗ cái mua nhà chạy qua nhà thầy, nên là chuẩn bị nó không được chu đáo. Và mọi người biết là không chỉ một sản phẩm đâu, thiên dược đã một nhà máy nó có rất nhiều sản phẩm, nhưng mà không sản xuất theo kiểu đại trà, mà chỉ những sản phẩm mà của thiên dược, và từ thiên dược là kiểm soát từ cây giống, cây trồng cho đến khi mà ra đến sản phẩm. Thì hôm sau và thiên dược em sẽ đưa cho mọi người xem tất cả. Và hôm nay em đã đi mua một tòa nhà để em làm một cái văn phòng. Em mua gần đây thầy ạ. Vâng, em mua ở số bao nhiêu Dịch Vọng Hậu nhỉ? Cái nhà chị vừa mua, cái nhà kia là bao nhiêu nhỉ? Mọi người đi đến đường Dịch Vọng Hậu, cái nhà nó đẹp nhất, 3 mặt tiền, 50 mét mặt tiền là của em vừa mua xong, mà em quên mất cái điện thoại của chị đâu nhỉ? Tí nữa em sẽ chia sẻ cho thầy. Cái Dịch Vọng Hậu thì ngay đây. Vâng ạ, thầy cứ đi con đường đấy, tòa nhà nó đẹp nhất vừa mới xây xong. Đây, cho thầy xem. Em mua hẳn cái tòa nhà này để đầu tư cho thiên dược, và mọi người biết là đối với lại công ty dược chưa từng bao giờ em treo một công ty dược nào có biển tên ngoài cửa, và em sẽ treo chữ dược phẩm thiên dược thật to ngoài cửa luôn. Đây. Tốt quá. Vâng, thầy ơi, em vừa mua cái này lúc sáng hôm nay xong trước khi chạy đến đây. Đây ạ. Đây, thấy đẹp chưa? Đẹp quá nhỉ. Đấy, đầu tư cho thiên dược đấy. Đẹp quá. Vâng. Đấy, em mua một cái tòa nhà 50 mét mặt tiền ở, nhưng mà em quên mất số nhà rồi. Tí nữa em về em sẽ like cho mọi người, tại vì vừa mua, thế nên là chạy vội vàng qua thầy là không mang được. Sau này toàn bộ sảnh tầng 1 này em sẽ trưng bày về thiên dược, em trưng bày về những cái đề tài, em trưng bày về tất cả những sản phẩm, kể cả những loại thuốc được lưu hành trong bệnh viện, và em sẽ làm hoàn thành cái này trước ngày sinh nhật em. Em sẽ khánh thành tòa nhà này là đúng vào ngày sinh nhật em, và cũng là tòa nhà để sử dụng chuyên dành cho thiên dược. Đấy. Nếu mà được hôm đấy được mời thầy qua thì tốt. Cái ngày nào? Em định ngày 27 tháng 12 dương lịch. 27 tháng 12. Vâng. Đấy. Bố trí sắp xếp. Vâng, thì được mà thầy đến thì vui quá, tại vì cô Trâm thì yếu rồi nên là khó, nên là nếu mà được mời thầy thì mừng. Vậy cô Trâm sợ đi. Mà thầy Thọ thì cũng hy sinh rồi, còn có mỗi mình tôi. Thầy Thọ mất rồi ạ? Thầy Thọ mất rồi. Tiếc thầy Quan Anh thì bây giờ kịp được để đến ở kia là các em gì ghi có mỗi là thầy Quan Anh là bệnh viện ở khoa Nam, khoa tiết niệu ở Việt Đức. Thầy Thọ nhưng mà thầy Thọ, giáo sư Trần Đức Thọ là nghiên thầy cứu về làm tiền liệt.
về tiền liệt. Là Rồi mất tôi rồi. phụ trách. Đã đang bảo có mấy thầy nữa, thầy nào nữa mất rồi thầy nhỉ? Trong cái đợt đề tài này. Không, cái đề tài có mỗi mình thầy Thọ thôi. Vâng. Đấy. Thì em sẽ dành cái văn phòng lại cũng ở gần nhà thầy nha. Thỉnh thoảng mà có thời gian mà mời thầy đi qua văn phòng một tí thì chắc vui lắm. Mà nếu như ngày mà để khánh thành cái tòa nhà này cũng như chính thức khai trương cho Thiên Dược bước vào mà được thầy có mặt ở đấy thì rất là hân hạnh luôn. Em mua tòa này to lắm, nguyên cái đường đấy to lắm. Rồi trong cái nhà này thì quá đi. Vâng. Thì hoành tráng quá đi. Vâng ạ. Đấy, thế nên là rất là biết ơn tất cả các quý khách hàng. Đấy, mọi người biết là thầy cũng có tuổi rồi. Em vừa nãy không biết em lại bật quạt nên hơi lạnh, nên là sẽ xin phép là kết thúc sớm chương trình của ngày hôm nay ở đây. Và để rất là mong là tới đây mọi người sẽ được đồng hành cùng với hai thầy trò đi vào tất cả các vùng, rồi đi vào nhà cô Trâm. Và hy vọng rằng là ngày sinh nhật em cũng như là ngày em trân trọng là làm cái lễ đối với lại là tiếp quản Thiên Dược thì sẽ được mời thầy có mặt, thì đối với em đó là niềm hạnh phúc rất là lớn. Cũng hôm nay được chia sẻ với mọi người để mọi người hiểu hơn là linh hồn của Thiên Dược nó có cái gì. Đối với em thì nó là một bầu trời rộng lớn về tri thức, và nó là một cái mà cực kỳ lớn, và đối với em là một cái nơi em rất trân trọng, bởi vì nơi đó là nó có những nhà nghiên cứu khoa học rất là giỏi giống như thầy và các cô. Thì khi được tiếp quản và lĩnh hội những điều này, em muốn đưa đến tay khách hàng để khách hàng khi sử dụng sản phẩm để biết được rằng sản phẩm là cái gì. Tuy nhiên em tuy là chủ đầu tư nhưng mà em cũng sẽ chia sẻ nó thật với mọi người. Em chia thành ba ngạch khác nhau. Bên em là chủ của 3 ngạch khác nhau. Thiên Dược em tách bạch ra riêng, chứ em không thể dùng Thiên Dược để PR cho cái khác nha. Thiên Dược là riêng, Meli là riêng, và nhà máy cao ngựa Mông Cổ là riêng. Cao ngựa Mông Cổ là em cũng tách bạch ra một công ty riêng để các cô các bác hiểu được rằng là khi em làm với Thiên Dược em dành tất cả bằng tinh thần, tâm huyết và tất cả sự tử tế cho nó, chứ không mang cái tính chất tất nhiên là có kiếm tiền, nhưng sẽ không đưa Thiên Dược ra để bất kỳ một chiêu trò gì, hoặc không đưa Thiên Dược ra để làm ảnh hưởng đến Thiên Dược. Bởi vì đối với em đó là cái góc gọi là khoảng trời riêng, tự trọng nghề nghiệp để em làm thật tốt bằng tất cả tinh thần và năng lượng của mình. Thì em cũng muốn mọi người để mọi người hiểu Thiên Dược